Hello, xin chào mọi người. Lâu quá rồi không đăng video lên. Mình vẫn còn chơi hồ thủy sinh như các bạn. Tại vì dạo này bận rộn quá không đăng video lên cho mọi người cùng xem được. Đây mời các bạn xem chiếc hồ này gần 5 tháng rồi các bạn nhé. Từ hồi setup đến giờ là gần được 5 tháng rồi mà chiếc hồ vẫn xanh mướt nè. Đấy, các bạn xem này, trước là cái đường đi này là nó để nối đi rộng, giờ là hai bên là đã ngọn lêu mi fit đang gần giao nhau đấy các bạn nhé, sát rồi đó, hồ đất xanh mướt như bạn, rất đẹp, thấy không, một thảm nền tuyệt vời để chơi tép đây và cá đây, các bạn xem nhé. Rồi mời các bạn xem ghé qua chiếc hồ chút xíu nha. Đây, mời các bạn xem này, tép này đó. Tép đỏ, tép đen, tép trắng và chú cá bống vàng đó. Đây các bạn, đây hồi trước là chỉ có ít ngọn lo má hương ở dưới chân vách núi, giờ chúng đã leo lên tận đỉnh núi rồi các bạn nhé, xanh mướt luôn các bạn đó, có chú tép nhỏ nhỏ xíu xíu rồi đấy, rất là đỏ trên đỉnh núi các bạn đó, đang còn leo hại đấy, tép nhỏ xíu mới đẻ các bạn đó, thấy không? Tép đây là tép đỏ đang cho ăn bổ sung thêm chất dinh dưỡng đó. Một thảm nền lêu mi fit tuyệt vời, xanh mướt các bạn. Hồ này gần 5 tháng rồi các bạn nhé, thấy không? Hồ mình tự set up gần 5 tháng rồi mà lêu xanh mướt. Chiếc thảm nền này đã giao nhau rồi này. Đó, chúng lêu mi fit đã neo nan dần hay gần giáp nhau, trước kia là cái nối đi này hơi rộng ấy. Đó, chúng bây giờ chúng đã nan và ăn theo giáp nhau đấy. Đó, tép đẻ khá nhiều các bạn nhé. Lúc trước thì có mấy chú cá hồng nhưng mà mình đã tách ra khỏi hồ rồi. Dạo này tép đang sinh sản nhiều quá nên là thôi mình tách mấy chú cá hồng ra khỏi vì nó ăn hết tép. Đó. Đó, tép đàn có mấy con tép màu đỏ tuyệt vời. Mấy chú tép màu đỏ đang ăn lêu đấy, đang ăn lêu với lại viên tảo bổ sung các bạn nhé. Đó, đang ăn viên tảo này đỏ, phóng to lại gần cho các bạn xem lêu và chú tép ăn tảo nhé. Đấy, các bạn xem lêu, đấy, các ngọn lêu mi fit xanh mướt đẹp, khá là đẹp nha bạn. Đó nha, xanh tép ăn tảo phóng to các ngọn nên các ngọn lêu mi fit này hơi bị tuyệt và nhìn tuyệt vời. Các bạn xem lêu là mi fit đấy, sau gần 5 tháng sử dụng mà hồ vẫn còn đẹp, không có tí lêu hại nó phát triển nha các bạn nha. Đó. Thế các bạn thấy không, trên vách đá này chỉ có nấm tấm lêu xanh xanh này còn sót lại do chú cá ô tô, chú cá bống vàng này ăn còn sót lại các bạn nhé, còn lại không có cái lêu gì lêu hại gì phát triển trong chiếc hồ này các bạn. Đấy, các bạn xem không, khá là ok nha các bạn. Lượng đèn chiếc hồ này setup chỉ có 30% công suất của nhà sản xuất đưa ra nha bạn. Đó, nếu vượt quá 30 công suất này có khả năng lêu sẽ bị cháy đỏ. Đó, bữa trước là do cúp điện và không biết tại sao mà cái nguồn điện nó sẽ làm tăng đột ngột cái công suất của đèn lên, tự nhiên tăng vọt lên 100% công suất. Đó, mình không biết để cứ thế để chiếu sáng đèn trong vòng tuần, thế là các ngọn lêu nó bị vàng ná đấy. Đấy, mới được
khoảng chăm một thời gian nó mới xanh lại đấy các bạn. Trước kia nó hơi bị vàng do là tăng lượng đèn, công suất đèn lên quá cao nên các ngọn lêu bị cháy. Đây các bạn, đẹp không? Lêu này làm thẩm nền tuyệt vời các bạn nhé. Gần 5 tháng rồi mà lêu là khá đẹp đấy các bạn nhé. Này, các bạn xem này. Các ngọn lò má hương, có mấy gốc lò má hương đã leo lên tận đỉnh này. Trên đỉnh vách núi là lêu web binh nhé. Lêu web binh bữa trước rồi cũng bị cháy vàng hết, mới phục hồi lại thôi. Bữa trước bị lượng đèn quá cao nên là bị cháy vàng hết, giờ đã chanh trở lại rồi. Nên là lêu Memphis này chỉ hợp với mức đèn khoảng tầm 30% công suất của nhà sản xuất đưa ra thôi. Đấy các bạn, quá là đẹp đấy. Các chú tép đang trong ăn tảo, mấy viên tảo bổ sung để mấy chú tép cứng và sinh sản này. Đấy. Tép thay vỏ thứ lớp thường xuyên. Hồ này là hồ 30-30 nhé bạn. Giờ là nước đã cân bằng sinh thái rồi nên là mình khoảng cứ 10-15 ngày mình mới thay hút mặt hồ một lần và bơm nước bổ sung các bạn nhé. Mình cũng ít khi bơm nước thay nước lắm. Cái hồ nó chạy ổn định nha các bạn, không cần phải thay nước thường xuyên đâu. Thì mình bắt cá, mấy chú cá hồng ra rồi nên cái chỉ còn tép, cái này chú cá bóng vàng thôi, nên là cái lượng chất thải của cá ra mặt hồ, cái mặt thảm nền lêu Memphis này nó không bị bẩn dơ nữa. Thì chú tép thì nó không, tép thì dọn nó lêu hại thôi, nên là hồ lêu Memphis này cũng không cần phải dọn bề mặt thường xuyên như khi mình nuôi cá. Đó các bạn, chú bóng vàng, chú bóng vàng dọn lêu làm đẹp cho hồ các bạn. Chỉ có chú cá bóng vàng, trước khi có khi mình set up thì có cá ô tô nhưng mà mình đã bắt riêng là hồ lớn rồi, chỉ còn cá bóng vàng thôi. Và tép đủ mỏng, tép đỏ này, tép xanh, tép đen, tép trắng và tép vàng. Đó, nhiều thứ tép hội chung trong cái hồ này. Làm chúng cũng còn một mớ nữa đang trong hốc đá trong các bạn, nó chưa la hết, nó ăn đâu. Đây có mấy con à, có tất cả trong hồ này có khoảng hơn chục con, với mấy tép chúng mới đẻ là cũng khá nhiều đấy, đang nấp trong hốc đá, tép bé xíu xíu. Đó. Lêu Memphis bóng mượt các bạn. Đây lượng CO2 phun lên dưới cái ống xả ra và chúng xả toàn hồ luôn, bơm ra toàn hồ. Đấy, thấy không bạn? Lượng CO2 vừa phải đấy, không quá nhiều nhá, hạt li thôi. Lượng CO2 này bật theo đèn, cứ đèn sáng là CO2 chúng sẽ căn chỉnh theo cái đèn luôn các bạn nhé. Lượng CO2 này chỉ cung cấp cho lau má hương phát triển thôi. Nếu mà hồ mình mà trồng chỉ có lêu Memphis này cũng không cần lượng CO2 các bạn nhé. Đó, các bạn xem nào. Lượng CO2 này vừa phải, không cần nhiều đâu các bạn. Đó, xanh mướt các bạn, quá đẹp các bạn, làm một thảm nền tuyệt vời. Đó. Này là thả thêm mấy chú cá bảy màu nữa thì nhìn cái hồ này rất là sinh động hơn. Nhưng mà dạo này tép nó đang sinh sản ấy, mình đã tách riêng cá ra rồi nên không có thả chung cá này, sợ cá sẽ ăn hết mấy chú tép nhỏ nhỏ. Đó, mình mới tách riêng để cho tép sinh sản này lớn như chút xíu rồi mới thả cá vào. Các bạn, quá tuyệt vời nhá. Đấy, lêu web binh trên này. Đấy. Đấy, các bạn xem, nước mình cho nước chỉ có chiếc
máy hút nọc xả này thôi, không có dùng nọc váng nha các bạn. Đó, thấy không ạ? Và chiếc đèn nha các bạn. Đó. Đây các bạn nha, nhìn nó đó. Chiếc vòi xả nước này đẩy lên trên mặt bề mặt và cuộn xuống là giống như một chiếc đảo nước vậy bạn. Đó. Chúng đảo nước và làm sạch cho hồ. Các bụi bẩn trên phía bề mặt sẽ được nước cuộn xuống và hút vào nọc luôn các bạn, không dùng nọc váng các bạn. Đấy. Không dùng nọc váng vào bề mặt hồ nước này, không có bị váng bụi các bạn nha. Thấy không? Đó, có hay các bạn. Đấy, hồ gần 5 tháng rồi, cây ngọn lêu Mifid phát triển đồng đều khá đẹp. Đó, các bạn thấy xem, các bạn thấy không, quá đẹp nha các bạn. Đó, này thả chừng nào mà tép nó lớn xíu và mình sẽ thả thêm ít cá vào nữa này là hồ này là tuyệt vời các bạn nhé. Hồ gần 5 tháng rồi. Đó, các bạn thấy không, gần 5 tháng rồi. Các ngọn lêu webbing phía đỉnh núi kia bị vàng vàng do cái trước bị cháy do thắp cái lượng đèn quá cao, nên mà khi lượng đèn quá cao dẫn đến là lêu bị nước nóng nó bị cháy lêu đi các bạn. Nên là lêu Mifid này ở cái mức tầm công suất đèn 30% nhà sản xuất thôi. Đó, nếu mà lượng đèn mà vượt cao quá, nước bị nóng và sẽ dẫn đến là bị lêu bị cháy vàng. Đó, nếu không kịp thời hạ lượng đèn xuống thì lêu sẽ bị dần sẽ bị cháy hết các bạn nhé. Đó, ngọn lêu trước lêu webbing trên đỉnh núi kia bị cháy vàng đến một đám nha các bạn, do thắp lượng đèn quá cao. Đó. Còn lại thì chúng đang phục hồi đây, lêu webbing phía trên này đang phục hồi. Bữa trước là nó vàng ươm luôn các bạn. Đó. Thì các bạn cũng đã xem mình lúc mình setup, mình chỉ có setup cái dùng đất nền két xanh, không cần phải cốt nền các bạn. Dùng cốt nền này, nếu mà cốt nền nhiều quá thì nó ảnh hưởng đến lêu này, nó phát triển chậm mà. Nên mà dùng cốt nền thì lêu nó bị xanh đã quá, dẫn đến là khả năng bị lêu sẽ bị thối. Đó, lêu bị xanh đậm dần sẽ lêu bị thối, nên mình không dùng cốt nền và mình chỉ cần đất nền két xanh thôi và trồng lêu phía lên. Khi nào mà mình cảm thấy mà lêu nó quá vàng quá thì mình sẽ bổ sung thêm một chút phân nước. Đó, cho lêu nó hấp thụ thêm thôi, còn không dùng cốt nền như vậy. Hoàn toàn không dùng tí cốt nền này trong cái hồ này các bạn nhé. Các bạn xem này, nó quay ở phía cạnh này, chân này bị một đám lêu xanh này, nhưng mà cũng không đáng kể đâu. Cái này lêu xanh này thì lấy cái đồ gậy nên là hết rồi bạn. Bám chút lêu xanh ở phía chân hồ này không ảnh hưởng gì, còn lại mấy cái phía kia thì không có bị gì nha các bạn. Đó, các bạn xem cái đường đi này, mấy chú tép và chú cá bống vàng này ăn khá sạch rồi, vẫn còn trắng, không có tí nào là lêu hại phát triển ở cái hồ này các bạn nhé. Nếu mà lêu hại mà bùng phát thì mấy chú cá bống vàng này và tép này cũng không thể nào diệt hết mấy lêu hại được các bạn nhé. Nên là các bạn mình chỉ có thắp đèn ở lượng đèn 30% này, đảm bảo là khi lượng lêu hại nếu mà có phát triển ấy thì vừa đủ cho chú cá bống vàng này và tép diệt luôn, không có lêu hại không phát triển được. Đó, thấy các bạn không? Các bạn xem thấy này, hồ tuyệt vời. Đấy, mình quay xa cho các bạn xem nhé, hồ này đó, thấy không? Quá tuyệt vời, xanh. Đấy, tổng thể chiếc hồ này chỉ chiếc nọc hút nước, nọc nước và xả nước này là thôi, không còn bao gồm cái nọc váng gì đâu các bạn, không chơi nọc váng nha. Đây, lượng bình CO2 đây, đó, bình CO2,
lượng CO2 mà bơm nhỏ xíu xíu thế này, đây là một bình 1 kg nha các bạn. Bình 1 kg này chắc cũng phải tầm được 5-6 tháng, không chơi khá lâu đấy các bạn. Vậy lượng CO2 này mình cho nó ít mà chỉ được một xíu để cung cấp cho lau má hương phát triển thôi. Còn lêu hại thì cái lêu mini fit này cũng không cần CO2 cung cấp cho nó thì nó vẫn phát triển mà các bạn. Đó. Xem mấy chú tép này, tép khá đẹp, tép đỏ. Đó. Các ngọn lêu mini fit đều tăm tắp mọc đều các bạn, chúng cũng đang phát triển. Đây các bạn. Đấy. Cái cục xanh xanh là cục tảo nhé, bổ sung dưỡng chất cho tép. Mấy chú tép sinh sản chúng đang có tép trắng, bữa trước là tép đỏ có sinh sản, có mấy chú tép đỏ đó. Mình không có tách riêng mấy chú cá hồng lại nên mình để chúng tự sinh tồn, nên chỉ còn lại đâu mấy con, còn tép mấy chú cá hồng chú hình như sơi hết đấy các bạn. Còn mấy con tép đỏ đỏ nhỏ nhỏ, còn tép đỏ nhỏ đây, chú tép đỏ đỏ nhỏ nhỏ kìa, đó là sinh sản đợt đầu tiên đấy, trên vách núi đấy các bạn, bé xíu đấy. Mình phóng to cho các bạn xem nhé. Đây, chú tép đỏ này là sinh sản đợt đầu tiên sinh tồn cùng với mấy chú cá hồng ấy, vẫn còn sót lại. Đó. Còn có mấy con 3-4 con tép màu đỏ đỏ, còn tép trắng thì rất nhiều, tép trắng rất nhiều, bữa trước nó mới sinh sản trong cái chú tép màu đỏ đỏ trên cái ống CO2 này là chú tép nhỏ xíu, đợt sinh sản đợt đầu, đợt 2-3 tháng đầu là chú sinh sản lớn thế này các bạn nha. Hoa đẹp, lêu xanh mướt, bóng mượt, gần 5 tháng rồi mà lêu là xanh nha các bạn, khá đẹp nha các bạn. Ở video trước thì các bạn cũng xem về mình setup cái hồ này thế nào rồi. Lượng đèn mình chỉ có để 30% thôi, không có nhiều đâu, 30% công suất của nhà sản xuất. Còn lượng thắp sáng, buổi sáng mình thắp sáng đèn từ lúc 6 giờ đến khoảng cỡ 6 giờ sáng đến 11 rưỡi sáng là đèn tắt, và chiều từ 6 giờ chiều đến 9 giờ tối. 9 giờ tối là lượng đèn nguyên một ngày là 9 tiếng rưỡi 10 tiếng cho chiếc hồ này đấy bạn nhé. Công suất tiêu thụ đèn này mình giảm xuống 30%. Lượng đèn tiêu thụ là giảm xuống còn 30% công suất của nhà sản xuất ra nhé. Khá đẹp nhé. Trên đỉnh núi có chú tép nhỏ xíu nữa kìa. Đó, đang đấy, chú tép nhỏ đấy, chú tép đó là mới có sinh sản đợt đầu, còn sót lại mấy chú tép đấy. Chú cũng được mấy tháng rồi, khá lớn rồi. Đợt này là đang mấy chú tép màu trắng trắng đang sinh sản. Đó, để trốn hết trong hang vách núi này mà nhé. Chú cá bống vàng đang nằm chung với chú tép, đang chung với tép này. Tép đỏ, tép hồng, tép xanh, tép đen, tép trắng. Đó. Lượng CO2 trong hồ bay này. Đó. Các bạn, chiếc hồ để ở góc phòng này khá ok các bạn nha. Chú cá bống vàng đấy, chỉ trong hồ có mấy chú cá ô tô, mình đã bắt mấy chú cá ô tô là rồi, để lại chỉ một duy nhất chú cá bống vàng và đàn tép này thôi mà. Không để cá ô tô trong đó.
xanh ngớt khá đẹp. Rồi, video mình xin phép dừng ở đây nha các bạn. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Nếu các bạn thấy hay thì hãy bấm like ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn nha. Bye bye. Xin chào các bạn.